Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Wendy Kim. Các bạn nhớ nhấn đăng ký kênh và nhấn chuông để được thông báo khi có video hướng dẫn mới nhất nha. Video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cắt may một chiếc quần giả váy dạng quần lửng ống rộng như thế này. Phần quần lưng liền có phần dây kéo bên sườn và có cả hai bên túi sườn như thế này. Bây giờ mình sẽ đi vẽ phần rập giấy. Để vẽ phần này các bạn sẽ cần có các số đo như là vòng eo, vòng mông, chiều dài quần và độ rộng của ống quần. Độ rộng này tùy các bạn muốn rộng hay là nhỏ thì các bạn sẽ đo phần này nha. Để vẽ phần rập quần thì tương tự những mẫu quần khác, các bạn cũng kẻ hai đường vuông góc như thế này. Chỉ có một lưu ý là cái đường sọc này các bạn sẽ kẻ cách phần mép khoảng 6 đến 7 cm nha. Từ giao điểm này các bạn sẽ xác định đường hạ đáy. Hạ đáy các bạn sẽ lấy bằng công thức 1/4 vòng mông và mình sẽ cộng với 1 cm nha. Ở đây vòng mông 96 mình chia cho 4 là được 24 cộng 1 là 25. Mình đo thêm một điểm ở đây để mình kẻ qua cho nó thẳng nha. Từ giao điểm này mình sẽ lấy ra phần ra đáy của thân trước. Ra đáy thân trước sẽ là 3 cm. Còn phần ngang đáy thân trước mình sẽ lấy bằng 1/4 số đo vòng mông. Vì phần quần này mình có làm một cái ly hộp ở giữa, một cái ly hộp từ trên xuống dưới, nên là nó sẽ có cái độ rộng ở phần mông này, nên mình sẽ không cộng phần cử động này. Còn nếu như các bạn làm một cái ly nhỏ ở đây, ly hình tam giác ở đây nè, thì các bạn sẽ cần cộng thêm phần cử động cho cái quần này từ 4 đến 5 cm nha, cho cái phần mông này. Sau đó các bạn sẽ đo từ cái phần điểm ngang mông nè, ngang đáy nè. Các bạn sẽ đo từ phần mông này tới hết phần ra đáy luôn. Ở đây mình đo được là 27 cm thì các bạn sẽ chia làm 2 để xác định một cái đường trục chính chung. 27 chia 2 là 13.5. Các bạn sẽ kẻ một cái đường vuông góc ở đây. Thường là cái ly hộp này mình sẽ cắt rập bình thường, sau đó mình mới cắt cái đường này ra, mình trả phần rập ra thì nó hơi mất công chút xíu, nên là mình sẽ làm trực tiếp trên cái phần rập này luôn. Thì mình sẽ tính từ cái đường trục chính chung là các bạn tính ra cái phần ly hộp của mình. Phần ly hộp này có thể là khoảng 9 cm là mức trung bình. Còn nếu như bạn nào muốn cái phần ly này bự hơn có thể lấy là 12 cm nha. Ở đây mình lấy là 9 cm. Các bạn cũng xác định một cái đường chính giữa ở đây là 9 chia cho 2 là 4.5. Sau đó mình sẽ gấp cái phần ly hộp này lại luôn nha. Đây các bạn sẽ xếp hai cạnh hai bên trùng vào với nhau chính giữa như thế này, tạo thành một cái ly hộp. Thì bây giờ cái phần ngang mông của mình nó sẽ thiếu hụt một cái đoạn phần chính giữa này. Thì từ phần này các bạn sẽ cộng ra với cái phần bên của mình. Đây, lúc nãy phần ly của mình lấy là 9 cm, mình sẽ cộng ra phần này là 9 cm lại nha. Đây là cái điểm ngang mông mới của mình. Để vẽ cái phần ngang eo này, nếu như mà bạn nào có phần bụng nhỏ hoặc là bụng bình thường thì mình sẽ lấy từ phần eo này, các bạn sẽ lấy vô từ 1 đến 1.5 cm để mình đánh chéo vào như thế này. Còn nếu như bạn nào mà phần bụng của mình khá là to thì mình sẽ giữ nguyên cái đường thẳng này nha.
Sau đó các bạn sẽ vẽ phần vòng đáy của quần tương tự như những cái quần bình thường khác. Mình sẽ chia phần này thành 3 phần bằng nhau, nối 2 điểm này, tiếp tục chia thành 2 phần bằng nhau, nối 2 điểm này, tiếp tục chia đoạn này thành 2 phần bằng nhau. Sau đó đánh cong phần đáy quần. Các bạn sẽ vẽ hơi lài vào thôi nha, đừng có vẽ sát lấy phần phía trong, thì khi mình mặc cái phần quần nó sẽ bị túm cái phần này, nó sẽ bị nhăn cái phần này. Sau đó từ điểm này mình sẽ xác định phần eo của mình. Eo sẽ lấy bằng công thức 1/4 vòng eo. Vòng eo đây là 77 chia 4 là 19.25. Sau đó các bạn sẽ xác định phần chiều dài của quần. Chiều dài quần là 67. Tiếp theo mình sẽ xác định cái phần ống quần. Ống quần thân trước sẽ nhỏ hơn ống quần thân sau, nên là các bạn sẽ lấy công thức bằng độ rộng của ống quần trừ đi phần xếp ly. Vì mình chỉ vẽ 1/4 của phần ống quần thôi, nên là các bạn sẽ chia cho 4. Và vì ống quần thân trước nhỏ hơn thân sau, nên là các bạn sẽ trừ đi 1. Công thức sẽ là độ rộng của ống quần trừ đi phần xếp ly, chia cho 4 và trừ đi 1. Ở đây ống quần là 80, các bạn sẽ trừ đi phần ly là 9cm là còn 71. 71 các bạn chia cho 4 và trừ đi 1 là còn 16.75. Sau đó các bạn sẽ nối điểm ngang eo, ngang mông và phần ngang ống quần này vào với nhau. Nếu phần mông nó nhỏ hơn thì mình sẽ đánh cong cái phần này. Đây, các bạn sẽ vẽ lượng cong như thế này cho ra cái phần dáng quần cho đẹp nha. Và mình cũng sẽ nối cái phần đường ống quần sườn trong ở đây. Và nếu để ý như là góc này mà chưa được vuông thì các bạn sẽ vẽ cho nó cái phần góc hai bên được vuông lại chút xíu nha. Còn nếu như mà vuông rồi thì thôi. Hai góc hai bên này là góc vuông. Và phần thân trước này, từ phần điểm ngang eo này các bạn sẽ lấy xuống là 1 đến 1.5 cm nha. Nếu như bạn nào có cái phần bụng của mình khá bự thì mình sẽ lấy xuống 1.5. Còn bạn nào bụng bình thường thì mình sẽ lấy là 1 cm nha. Nó vẽ lượng phần này ra. Và nếu như mình có làm cái phần quần là có cái phần lưng rời thì mình sẽ trừ cái phần lưng rời này ra. Ví dụ mình làm cái quần này lưng rời là 5 cm. Phần lưng này tùy ý các bạn muốn làm lưng bao nhiêu nha. Và nếu như các bạn muốn làm một cái phần túi phía trước này, các bạn có thể làm phần túi chéo như thế này cũng được. Hoặc là các bạn có thể làm túi bên sườn. Mẫu này mình sẽ làm phần túi sườn nha. Vì có cái phần ly rồi mình có cái phần túi chéo nữa, nhìn nó hay bị hở cái phần này. Nên là mình sẽ làm phần túi bên sườn nha. Còn nếu như bạn nào muốn làm túi chéo thì có thể xem ở video hướng dẫn cắt may quần đùi lưng cao cột nơ của mình nha. Và phần quần này các bạn cũng có thể chọn may dây kéo ở phần bên sườn, hoặc là các bạn sẽ may phần baguette, phần môi ở đây. Nếu như các bạn may phần baguette ở đây thì mình sẽ đẩy cái phần này lên, từ đằng này lên là 5 cm. Sau đó làm một cái baguette ở đây, tùy các bạn muốn làm phần baguette bao nhiêu. Thường là sẽ khoảng 3.5 cm. Còn nếu không thì mình sẽ may cái phần dây kéo sườn.
Mình thấy phần quần váy thì mấy cái dây kéo bên sườn nhìn nó sẽ, phần phía trước này nhìn nó sẽ đẹp hơn. Bây giờ mình sẽ cắt rời cái phần rập này ra nha. Bây giờ mình sẽ vẽ phần rập quần của thân sau. Các bạn cũng sẽ đặt phần rập thân trước lên, sang dấu những cái phần đường ngang eo, ngang đáy và chiều dài của quần. Mình cũng sẽ lấy dấu cái phần đường giao điểm ở đây. Các bạn lấy dấu luôn cái phần đường đáy phía lên trên này nha. Thường mình sẽ lấy phần thân sau có cái phần đường hạ đáy thấp hơn phần thân trước là 1 cm. Nhưng mà những cái quần mà có cái phần đường thẳng ở đây, tức là phần đường sườn trong nó thẳng như thế này, thì mình sẽ không trừ đi 1 cm nha các bạn. Bởi vì những cái quần bình thường thì nó sẽ có cái độ cong đáy ở đây, thì phần đáy thân sau nó cong nhiều hơn, nên là mình sẽ cần giảm phần này 1 cm để hai phần sườn bằng nhau. Còn vì cái phần này là một cái đường thẳng như thế này, nên là mình sẽ không giảm phần này mà mình giữ nguyên ở đây nha. Đây, từ phần giao điểm này mình sẽ lấy ra bằng 1/10 số đo phần mông. Và vì mình không có giảm phần ngang đáy này, nên là mình sẽ tăng cái phần này lên. Thường mình chỉ là làm 2 cm, thì phần này mình sẽ lấy lên là 3 cm. Từ đường ngang eo này lên mình sẽ lấy lên là 3 cm. Sau đó tiếp tục xác định đường ngang eo. Thân sau mình sẽ thường làm một cái bên nhỏ ở đây để cho cái phần mông của mình nó ôm và đẹp hơn. Thì phần bên này mình sẽ lấy là 3 cm, nên là phần ngang eo này các bạn sẽ lấy bằng 1/4 số đo vòng eo cộng với 3 cm. Nếu như bạn nào mà phần mông nhỏ thì mình sẽ cộng làm phần bên này là khoảng 2 cm thôi nha. Đây, các bạn sẽ nối ra như thế này. Phần này sẽ bằng 1/4 vòng eo và cộng với phần ly đây là mình làm 3 cm. Phần bên này có thể dài từ 15 đến 16 cm nha. Sau đó mình sẽ sang dấu cái phần đường sườn ngoài nè. Đường ống phía trong thì các bạn sẽ lấy ra là 4 cm. Sau đó nối hai đoạn này. Để cẩn thận thì các bạn sẽ đo lại xem là phần sườn trong bằng nhau chưa nha. Đây vẫn bằng nhau nha các bạn. Và các bạn cũng nhớ là mình có làm cái lưng rờ thì mình sẽ gọt cái phần lưng rờ này đi. Phần lưng này là 5 cm. Sau đó mình cũng cắt rời phần rập này ra. Sau khi cắt rập xong mình sẽ được phần rập thân sau và thân trước như thế này. Như lúc nãy mình có nói là mình có làm một cái phần túi bên sườn cho phần thân trước. Thì cái phần túi sườn này rất là đơn giản nha. Các bạn chỉ cần đặt cái phần thân trước này lên, các bạn sang dấu lại phần rập của phần eo và phần sườn ở đây. Sau đó các bạn tùy theo cái chiều dài và chiều rộng các bạn mong muốn mà các bạn sẽ vẽ lại như thế này, được một phần túi như thế này nha. Tiếp theo là mình sẽ vẽ cái phần lưng rời này. Thì để vẽ cái phần lưng rời này các bạn sẽ đo xem là cái phần, sau khi các bạn xếp ly lại xem là phần này là bao nhiêu nha. Đây mình đo được là 21 cho phần thân trước. Thân sau cũng bằng 21 nha. Tức là phần lưng của thân trước và thân sau là giống nhau. Với phần quần mà mình làm phần dây kéo sườn như thế này thì phần lưng nó sẽ là một cái mảnh liền, phần lưng của thân trước nối liền hai bên như thế này, và lưng thân sau sẽ là một cái mảnh liền nối liền hai bên như thế này. Thì để vẽ phần lưng này mình sẽ đo như thế này. Các bạn sẽ kẻ hai đường vuông góc với nhau ở đây nha.
Đường này sẽ là đường gấp đôi. Sau đó các bạn sẽ xác định phần chiều dài của cái phần lưng này. Các bạn sẽ lấy bằng số đo của cái phần trên thân các bạn đã đo ở đây, trừ đi 0,5 cm nha. Lúc nãy mình đo được là 21, mình sẽ trừ đi 0,5 là 20,5. Tại vì có cái phần đường cong nên là mình sẽ giảm đi phần này nha. Từ đường này các bạn sẽ vẽ vuông góc lên và lấy khoảng 3 cm cho cái độ cong này. Sau đó các bạn sẽ đánh cong cái phần lưng này. Nhớ là mình chỉ đánh cong khoảng 1/2 ở phần cuối thôi nha, còn phần đầu này mình vẫn giữ nguyên cho nó vuông góc. Ở góc này mình tiếp tục vẽ vuông góc ở đây lên. Đây, phần lưng lúc nãy mình cắt rời là 5 cm. Góc này là góc vuông. Tiếp tục đo những cái đoạn này là bằng 5 cm. Bây giờ mình sẽ cắt rời cái phần gập này ra. Đây được một phần lưng như thế này. Còn nếu như mà các bạn làm phần quần là có cái phần mở dây kéo hay là làm cái baguette phần phía trước thì các bạn sẽ cắt phần lưng khác chút xíu nha. Và mình sẽ cắt một cái mảnh liền như thế này. Thì một phần sẽ là thân trước, một phần sẽ là thân sau. Khi mình ráp thì mình sẽ ráp từ phần chính giữa này các bạn ráp ngược lại. Và nhớ là mình sẽ cần cộng thêm cái phần để mà cái phần cài cúc hoặc là cái phần cửa quần ở đây. Thì cái phần này có thể khoảng từ 4 cm. Tùy theo các bạn muốn làm cái phần giao phi hay là phần cài cúc ở đây bao nhiêu nha, cho nó êm cái phần này. Thì cái phần mà có cái phần dây kéo thì cái phần lưng này nó sẽ dài hơn là với lấy cái phần lưng mình làm phần dây kéo bên sườn này nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ sang dấu rập và cắt trên vải. Đây, phần thân trước các bạn sẽ sang dấu 2 phần. Phần thân sau các bạn cũng sang dấu 2 phần. Mình sẽ sang phần lưng là 1 cm đường may. 2 phần sườn mình có thể là trừ khoảng 2 cm đường may nha, để mình làm phần dây kéo bên này. Phần phía trong này các bạn cũng có thể sang 1,5 cm đường may cũng được nha. Phần lai này tùy các bạn muốn làm phần lai bao nhiêu. Ví dụ mình làm phần lai là 3 cm, mình sẽ thêm 3 cm cho phần lai này. Tương tự hai bên. Và nhớ lưu ý là hai phần vải phải đối xứng với nhau nha. Tức là các bạn sẽ xếp hai phần mặt phải vào với nhau để sang được phần như thế này. Đây là hai phần thân trước, đây là hai phần thân sau. Nhớ sang dấu phần ly cho phần thân sau và đánh dấu phần ly để mình làm phần ly thân trước nha. Còn đây là hai phần túi cho hai bên. Phần túi này mình đã gấp đôi lại như thế này rồi. Các bạn cũng có thể cắt hai lớp đều được nha. Nếu mà vải mỏng thì mình nên may hai lớp túi, một lớp phía trong thì sẽ giống với lại phần vải chính, còn một cái lớp phía ngoài may với phần vải thì mình sẽ may cái vải mỏng hơn. Còn vải mình thì cũng tương đối không có dày lắm nên là mình sẽ gấp đôi lại như thế này để may cho nhanh hơn nha. Các bạn sang dấu lại như thế này. Còn đây là phần lưng sẽ bao gồm hai lớp, lớp trong và lớp ngoài. Và phần lưng trước và lưng sau nên là mình sẽ cắt thành 4 lớp. Và phần lưng liền này muốn cho đẹp thì thường mình sẽ đi ủi một lớp keo ở đây. Nên là mình sẽ cắt dư chút xíu, rồi chút nữa mình cắt cái phần keo mình ủi vào đây nha các bạn. Keo thì mình nên sử dụng là keo lụa, nếu như không có thì mình cũng có thể dùng keo giấy đều được nha. Bây giờ mình sẽ đi tiến hành ráp may cho phần quần này. Thì đầu tiên mình sẽ may những cái phần ly lại. Đây là ly thân trước. Nếu như các bạn có xem những cái phần làm ly hộp của mình hướng dẫn rồi thì các bạn sẽ biết là mình thường sẽ may hai phần ly ở đây, mình sẽ gấp lại ở phần này. Mình sẽ may một đoạn ở đây là 1 cm ở đây. Nhưng mà với mẫu quần này thì mình sẽ cho cái phần ly bắt đầu cách cái phần bên này mở ra là khoảng 5 cm. Các bạn sẽ đo từ phần sang dấu rập, các bạn đo xuống là 5 cm, đánh dấu ở đây. Đoạn này là 4,5 cm nha, tức là gấp hai phần này may lại là 9 cm, may hai đường ở đây. Và các bạn cũng may luôn phần ly của thân sau nha. Ly thân sau là ly tam giác, các bạn sẽ may một đường chéo như thế này. Các bạn nhớ lại mũi thật chắc ở đây nha.
Bây giờ mình sẽ đi may phần túi quần vào phần quần này. Đầu tiên mình sẽ may vào phần thân trước nha các bạn. Các bạn sẽ đặt cái phần miếng vải túi quần vào đây. Nếu như mà các bạn may một cái vải khác màu thì các bạn sẽ cần may một cái miếng đáp cùng màu vải ở đây nha, để khi mình mở cái phần túi ra thì cái phần vải của mình nó vẫn nhìn thấy ở đây, thì nó sẽ không bị khác màu cái phần túi. Còn mình may vải cùng màu rồi thì không cần nha. Đây là 2 điểm mà mình sẽ làm cái miệng túi ở đây. Thì đầu tiên các bạn sẽ may một đường theo cái đường mình đã sang dấu rập ở đây nè. Các bạn cứ chạy thẳng một đường thôi. Nhớ là mình sẽ không may sát làm mép phía dưới, mình để mình gập hai phần túi mình may lại với nhau. Phía dưới mình cắt khoảng 2 cm là được nha. May xong các bạn sẽ lật ra hai bên và mình sẽ may một cái đường mí lên trên phần túi nha. Các bạn lưu ý là mình chỉ may một đường mí ngay cái phần mà trên cái phần đánh dấu của phần miệng túi khoảng 2-3 mũi chỉ thôi, và xuống tới đây mình cũng may qua phần miệng túi khoảng 2-3 mũi chỉ là được rồi nha. Đây, may xong cái phần túi phía trước như thế này. Bây giờ mình sẽ ráp cái phần túi với lại thân sau. Nếu như mà bạn nào may hai phần túi này là 2 mảnh rời thì mình sẽ để cái mảnh còn lại mình ráp với phần thân sau này nha. Tương tự mình cũng sẽ quay hai phần mặt phải vào với nhau. Sau đó tương tự các bạn cũng may một đường phía bên còn lại. Sau khi may hai bên như thế này, bây giờ mình sẽ gấp hai phần này lại với nhau. Và mình sẽ tiến hành đi nối cái phần này. Nếu bạn nào may 2 mảnh thì mình cũng sẽ nối cái phần phía giữa này luôn. Và chỉ có một lưu ý là khi may cái phần đường nối này, các bạn sẽ không may hết cái phần mép này, mà các bạn sẽ may cách phần này là đúng cái đường may của mình, là mình sẽ cắt cái phần tới cái phần đường may này thôi nha. Các bạn sẽ may từ đây vòng qua đây để nối cái phần miệng túi này lại. Sau khi đã nối liền cái phần đáy túi này rồi thì bây giờ các bạn sẽ lật hết phần mép phần túi nè. Đây, phần mép nằm phía bên của phần bên này. Phần mép này nó nằm giữa như thế này. Đây, lật hết về một bên như thế này. Tức là phần túi này về hết một bên phía ngoài, phần quần nằm hết một bên phía trong. Các bạn chỉnh lại cho phẳng. Mình cũng đã ghim cho hai phần quần này được thẳng với nhau. Đây, mình sẽ ghim hết xuống tới phần ống quần luôn nha các bạn. Bây giờ mình sẽ may để nối liền cái phần thân quần này lại với nhau. Đây, mình sẽ may từ trên xuống. Các bạn sẽ may từ trên xuống tới phần miệng túi. Miệng túi mình có đánh dấu ở đây, các bạn sẽ may tới đây và mình nhớ lại mũi ở đây để chắc chắn cái phần này. Sau đó mình sẽ tiếp tục may từ phần dưới này may xuống. Cũng nhớ lại mũi ở đây và kéo hết phần mép vải để không bị kẹt cái phần vải này vào trong nha. Các bạn có thể may cách cái phần đường may phía đầu tiên là khoảng 0.1 đến 0.2 cm cho không bị kẹt cái phần mí này vào trong nha. Đây, mình sẽ may từ phần này may xuống tới hết phần quần này. Đây, may xong phần miệng túi này, các bạn để ý là phần mặt ngoài mình sẽ không có bị kẹp phần vải nào ở trong nha. Đây, nó phẳng như thế này là đẹp yêu cầu nha. Sau đó nếu thích các bạn có thể may hai đường để cố định cái phần miệng túi này ở đây cho nó không bị bục chỉ phần này. Mình sẽ may khoảng 0.5 cm thôi nha. Lưu ý khi may là mình may mũi chỉ nhỏ thôi. Và lại mũi chắc chắn ở đây. May xong các bạn cũng có thể lật cái phần ly này qua hai bên. Đây là phần ly hộp nè, các bạn sẽ lật qua hai bên như thế này. Canh cho đều chính giữa. Sau đó may một đường ở đây để cố định cái phần túi với lại cái phần thân quần này luôn. Nhớ vuốt phần mép cho phẳng thôi nha. Đây, mình đã được một bên có phần túi hoàn thiện như thế này. Phần túi êm như thế này là đạt yêu cầu nha. Phần phía bên còn lại thì mình có may khác chút xíu là vì mình có làm cái phần dây kéo bên phía bên này. Thì đầu tiên các bạn cũng sẽ may phần túi vào với phần thân trước nha. May một đường mí. Sau khi các bạn đã may một cái đường mí ở đây thì thay vì mình ráp cái phần bên này với lại phần thân sau thì các bạn sẽ gấp lại như thế này để mình may liền phần túi này với thân trước. Thân sau mình rời ra. Thì các bạn sẽ gấp như thế này và cách phần đường may này khoảng 0.1 cm nha.
Các bạn sẽ may từ phần trên này xuống. Tới phần miệng túi thì mình sẽ lại mũi ở đây. Giống như là mình may kẹp cái phần túi này vào phần thân trước vậy các bạn. Đây, may tới đây các bạn cũng chừa lại khoảng 1 cm để mình may nối liền cái phần đáy túi này lại. Sau đó mình sẽ may lật phần mép này lên để may phần đáy túi này lại với nhau. May xong phần miệng túi như thế này. Đây mình chỉ may vào với phần thân trước thôi nha. Sau đó mình sẽ đi ủi hết những cái phần ly này. Sau đó mình sẽ đi ráp phần sườn trong lại với nhau. Đây, may một đường ở đây. Với phần thân quần còn lại mình cũng đã ủi phần ly ra như thế này rồi. Tương tự mình cũng sẽ đi ráp phần sườn ống trong lại với nhau. May lại ở đây luôn. Tiếp theo mình sẽ may nối phần đáy quần của hai phần ống quần lại với nhau. Đây, may liền hai phần đáy này lại với nhau. Tiếp theo mình sẽ đi may phần lưng quần. Đầu tiên các bạn cũng may nối hai phần thân trước và thân sau vào với nhau như thế này. Đây mình có ủi keo trong cái lớp phần mặt chính, còn mặt lót mình không có ủi keo nha các bạn. Sau đó các bạn sẽ đặt hai lớp là trùng với nhau và may một đường ở phía trên. Các bạn sẽ may ở cái phần nhỏ hơn nha. May cái phần đường xéo vào trong này. Các bạn sẽ may để nối hai phần lớp chính và lớp lót vào với nhau. May xong các bạn có thể bấm sơ một chút xíu phần góc cong này cho mình lộn ra nó khỏi bị tất vải nha. Sau đó các bạn sẽ lật ra và may một đường mế trên lớp mặt trái nha, tức là lớp mình không có ủi keo. Tiếp theo mình sẽ đi ráp phần lưng này vào phần quần. Mình sẽ quay hai phần mặt phải vào với nhau nha. Đây ở phần mà mình sẽ làm phần túi này, các bạn có thấy có một cái mép phải ở đây, các bạn sẽ lật ra. Sau đó các bạn sẽ may một đường chung quanh ở đây. Nhớ ghim lại cái điểm nối của cái phần lưng này trùng với lại điểm nối của phần sườn ống quần ở ngoài. Đây, may xong đường đầu tiên như thế này. Bây giờ mình sẽ may phần dây kéo vào nha. Đây mình sẽ may phần dây kéo này vào đây. Cách may dây kéo thì mình cũng đã có hướng dẫn rồi. Đầu tiên các bạn sẽ lật cái phần mép của phần túi này ra nè. Mình sẽ may một cái đường chỉ để lược trước cái phần vải này lại với nhau. Chút nữa mình may phần dây kéo cho chính xác nha. Đây các bạn sẽ may tới phần này, ngay cái điểm miệng túi phía dưới nè, may tới đây. May xong thì các bạn sẽ lật phía trong lên, lật phía trong túi bên này ra để mình may từ cái điểm cuối cùng, mình may cho tới hết cái phần này nha, hết cái phần sườn quần này. Sau đó tiến hành may phần dây kéo vào như bình thường thôi nha.
May xong các bạn sẽ quay cái phần miếng lưng vào, phần may bọc cái đầu phần dây kéo lại như bình thường thôi. Nhớ gấp phần phía dưới. May gập xong phần đầu, các bạn sẽ gọt bớt đi cái đầu này bệnh lộn cho nó êm nha. Đây, mình đã hoàn thành xong phần dây kéo bên hông như thế này. Vẫn có cái phần túi của mình nằm ở đây. Còn đây là phần dây kéo. Bây giờ mình sẽ tiến hành đi may lớp trong của phần lưng này vào. Đây, các bạn sẽ gấp phần mép này vào trong, giấu cái phần đường may vào phía trong ở đây. Các bạn cứ ghim lần lượt tới hết nha. Đây, sau khi mình đã ghim xung quanh hết cái phần lưng phía trong này vào phần quần như thế này, bây giờ mình sẽ tiến hành may ở đây. Đây, sau khi mình đã may xong phần lưng như thế này, đây là mặt trong, đây là mặt ngoài. Và nếu thích các bạn cũng có thể may chặn cái phần miệng túi giống như là lúc nãy mình đã may nha. Cuối cùng mình sẽ đi may phần lai quần. Đây, sau khi mình đã may xong phần lai quần là mình đã hoàn thành chiếc quần này rồi. Vậy là mình vừa hướng dẫn xong các bạn cách cắt may một chiếc quần lửng ống rộng dạng quần dạ váy, có phần xếp ly hộp, dây kéo sườn và có phần túi sườn như thế này. Chúc các bạn thành công. Thân chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video khác.